năm 1883. Đỉnh điểm của vụ phun trào là vào ngày 27 tháng 8, khiến cho hơn 70% diện tích của đảo Krakatoa bị phá hủy trầm trọng. Trong thảm họa trên, ít nhất 36.417 người thiệt mạng bởi các đợt phun trào núi lửa và sóng thần do nó tạo ra, khiến cho sự kiện phun trào năm 1883 trở thành một trong những thảm họa phun trào núi lửa đáng sợ nhất lịch sử nhân loại. Đang tiện đường nói đến núi lửa thì tôi sẽ đưa anh em đến với một ngọn núi lửa khác nhưng nằm ở châu Âu thông qua con game Vesuvius 79 AD Eruption Simulation. Trong game, anh em sẽ nhập vai một chiến binh đế chế La Mã sinh sống và làm việc tại thành phố Pompeii, một thành phố của La Mã cổ đại. Mọi thứ đang diễn ra hết sức bình thường thì bỗng nhiên những đợt rung chấn bắt đầu xuất hiện, những đợt rung chấn kéo dài một cách lạ thường. Đến một thời điểm nhất định, bầu trời Pompeii bỗng nhiên tối sầm lại. Dù đang là ban ngày, trên trời bắt đầu xuất hiện hạt vụn từ ngọn núi lửa gần đó, đồng thời nhiệt độ cũng tăng cao một cách đột ngột. Núi lửa bắt đầu phun trào và từ từ nhấn chìm toàn bộ thành phố Pompeii. Chỉ trong một quãng thời gian ngắn, Pompeii từ một thành phố sầm uất đã biến thành một đống tro tàn. Tất cả những diễn biến trên game đã mô phỏng gần như chính xác nhất toàn bộ quá trình phun trào của ngọn núi lửa Vesuvius tại Ý vào năm 79 sau công nguyên. Cuộc phun trào đã xóa bỏ toàn bộ thành phố Pompeii trong quá khứ. Ban đầu núi Vesuvius phun ra một đám mây chứa đầy mạt vụn núi lửa và khí núi lửa siêu nóng, phun khói cao đến 33 km. Sau đó ngọn núi lửa bắn ra dung nham, đá bọt dạng bột và tro nóng với khối lượng 1,5 triệu tấn mỗi ngày, giải phóng nhiệt lượng gấp 100.000 lần vụ ném bom hạt nhân của Mỹ và Nhật Bản. Một số khu định cư của người La Mã đã bị xóa sổ và chôn vùi, nổi tiếng nhất là Pompeii và Herculaneum. Tổng dân số của cả hai thành phố lúc đó ước tính khoảng 16 đến 20.000 người, biến vụ phun trào Vesuvius trở thành thảm họa núi lửa tồi tệ nhất lịch sử châu Âu. Tựa game tiếp theo trong video ngày hôm nay là Province Bridge Collapse. Con game này mô phỏng về một vụ sập cầu khi lượng xe cộ lưu thông trên cầu là cực kỳ nhiều. Chiếc cầu ban đầu rung lắc nhẹ nhàng nhưng càng về sau thì kết cấu của cây cầu càng rời rạc, khiến cho những nhịp cầu ở giữa bắt đầu sụp đổ. Sau đó thì toàn bộ cấu trúc của cây cầu đã không còn ổn định mà cũng sụp đổ theo. Tựa game này được dựa trên vụ tai nạn sập cầu Tacoma có thật trong lịch sử diễn ra vào ngày 7 tháng 11 năm 1940. Tacoma là cây cầu treo tại bang Washington, bắc qua eo biển Tacoma Narrows với tổng chiều dài 1.810 m. Nó là cây cầu treo tính theo nhịp chính dài thứ 3 thế giới, sau cầu Cổng Vàng và cầu George Washington. Điều đáng nói là cây cầu này cho phép xe cộ lưu thông vào ngày 1 tháng 7 năm 1940, nhưng đến đầu tháng 11 cùng năm thì nó đã sụp đổ. Nguyên nhân khiến cho cây cầu sụp đổ là vì gió quá lớn. Cây cầu rung lắc một cách dữ dội, trông nó không khác gì một con chăn khổng lồ đang hoạt mình chống trả trước sức nặng của cơn gió. Dù tổng thiệt hại về tài sản là cực kỳ lớn, nhưng sự kiện này đối với nhiều kiến trúc sư, nhà toán học trên thế giới lại là một hiện tượng kỳ thú. Giờ thì hãy quay lại với tai nạn đường sắt hôm qua tựa game The Tangiwai Train Disaster. Trong game này anh em sẽ được lái tàu một cách tự do, nhưng phía cuối con đường chẳng có cái kết tốt đẹp nào cho đoàn tàu của anh em đâu. Khi vừa đến cây cầu thì đoàn tàu không kịp dừng lại và lao thẳng xuống dưới lòng sông, gây ra một vụ tai nạn thảm khốc. Toàn bộ diễn biến của tựa game này được dựa trên vụ tai nạn tàu hỏa Tangiwai ở New Zealand vào ngày 24 tháng 12 năm 1953, đúng ngày được Giáng sinh. Nguyên nhân của vụ tai nạn bắt nguồn từ sự cố vỡ đập chặn hồ núi lửa gần đó là Mount Ruapehu, từ đó tạo ra dòng bùn chảy xiết trên sông Wangeahu, khiến cho một trục cầu Tangiwai bị sụp đổ. Và chỉ ít phút sau khi đoàn tàu tốc hành đã đến vị trí của cây cầu gãy, khiến cho vụ tai nạn xảy ra, làm cho 151 người thiệt mạng. Đây có thể xem là một trong những kỳ Giáng sinh ám ảnh nhất của người dân New Zealand trong xuyên suốt lịch sử quốc gia này. Một vụ tai nạn đường sắt khác được đưa vào game trên Roblox là Quintessential Rail. Trong đó như là tựa game mô phỏng một cách tàn khốc nhất về những vụ tai nạn tàu hỏa trong video ngày hôm nay. Trong game anh em sẽ được tận mắt chứng kiến hai đoàn tàu đâm vào nhau ngay tại ga tàu, làm hai đoàn tàu bị tai nạn nghiêm trọng. Không những thế, nó còn làm ảnh hưởng đến cả một đoàn tàu khác đang đậu tại ga tàu nữa. Đây là tựa game tai nạn thảm khốc liên quan đến tàu hỏa tại Anh Quốc vào năm 1915. Vụ tai nạn có tên là Quintessential Rail Disaster. Bên cạnh Quintessential là vụ tai nạn giữa nhiều đoàn tàu diễn ra ngay phía bên ngoài trạm tín hiệu Quintessential tại Dumfriesshire, Scotland. Vụ tai nạn khiến cho hơn 200 người thiệt mạng và trở thành một trong những vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng nhất của Cô Bành. Vụ va chạm đầu tiên xảy ra khi một đoàn tàu chở quân từ Lambeth đến Liverpool ủi thẳng vào một đoàn tàu địa phương đang đứng yên. Chỉ một lúc sau, một đoàn tàu tốc hành khác đã hốt luôn vào đống đổ nát từ vụ va chạm trước, khiến cho quy mô của vụ tai nạn ngày càng lớn hơn. Lửa bắt đầu bốc cháy ở những toa tàu bằng gỗ cũ của đoàn tàu chở quân. Lửa ngày càng lan rộng và nhấn chìm toàn bộ những đoàn tàu đang có mặt tại trạm tín hiệu Quintessential. Toàn bộ diễn biến trên chỉ diễn ra trong một khoảng thời gian ngắn, để mới khiến cho thiệt hại ngày càng lớn về người và tài sản. Để có trải nghiệm chân thật nhất về một vụ tai nạn tàu hỏa, thì anh em hãy thử tựa game 2010 Cambridge Train Derailment. Tựa game này đặc biệt hơn những tựa game ở trên ở chỗ anh em có thể thay đổi góc nhìn khi vụ tai nạn diễn ra. Trong game là một đoàn tàu chở hàng chạy với tốc độ siêu nhanh, nhưng khi đến khúc cua, đoàn tàu đã không kịp giảm tốc để rồi cả đoàn tàu lệch ra khỏi đường ray, dẫn đến một vụ tai nạn cực kỳ thảm khốc.
Tựa game này mô phỏng lại vụ tai nạn đường sắt vào tháng 1 năm 2010 tại Scotland. Cụ thể thì một đoàn tàu chở hàng đi từ Inverness đến Grangemouth đã bị chật bánh sau di chuyển với tốc độ quá nhanh. Nguyên nhân của vụ tai nạn là do tuyết rơi quá dày, nó len vào các bó phanh của tàu, khiến cho người lái tàu khó có thể kiểm soát được tốc độ của tàu lúc bấy giờ. May mắn khi đây chỉ là một đoàn tàu chở hàng nên không hề có thiệt hại nào về người, lái tàu và kỹ thuật viên trên tàu chỉ bị thương nhẹ. Đoạn đường này cũng được đưa vào hoạt động trở lại chỉ một tuần sau khi diễn ra vụ tai nạn. Nãy giờ tai nạn tàu hỏa đủ rồi, giờ hãy chuyển qua những vụ tai nạn kinh hoàng hơn nào anh em. Tai nạn giao thông đáng sợ nhất thường là đường hàng không. Hãy bắt đầu với vụ tai nạn máy bay tại Florida trong tựa game Air Florida Flight 90. Trong game, anh em sẽ lật mắt chứng kiến một chiếc máy bay cỡ lớn đang lao thẳng vào một chiếc cầu bắc qua một dòng sông băng với vận tốc cực nhanh. Ban đầu thì chiếc máy bay này có dấu hiệu rung lắc bất ổn, sau đó thì có lẽ phi công không thể kiểm soát được tình hình khiến cho máy bay va chạm tới cây cầu, sau đó cắm thẳng đầu xuống dòng sông lạnh giá. Một lúc sau anh em có thể lặn xuống dưới dòng sông và nhìn thấy xác của chiếc máy bay đang ăn vị dưới này. Thực tế thì đây là chuyến bay 90 của hãng hàng không Air Florida đang chở khách nội địa từ sân bay quốc gia Washington đến sân bay quốc tế Fort Lauderdale. Vào ngày 13 tháng 1 năm 1982, chiếc máy bay này đã đâm vào cầu số 14 bắc qua sông Potomac. Những gì mà anh em thấy trong game giống đến 80% vụ tai nạn ở ngoài đời rồi, chỉ thiếu chi tiết là lúc va chạm trên cầu đang có vài phương tiện di chuyển nữa mà thôi. Vụ tai nạn đã cướp đi sinh mạng của 78 người, trong đó có 74 người trên máy bay và 4 người ở dưới mặt đất. Nguyên nhân của vụ tai nạn được xác nhận là do lỗi của phi công. Các phi công của chiếc máy bay đã sai trong phương pháp điều khiển máy bay dưới thời tiết băng giá, khiến cho máy bay gặp trục trặc và va chạm. Tôi biết xem đến đây, nhưng anh em cũng cảm giác khó chịu lắm rồi, vì chẳng ai muốn xem về mấy vụ tai nạn cả đúng không? Nắm bắt được tâm lý của anh em thì tựa game tiếp theo tôi sẽ giới thiệu còn thảm khốc hơn vụ tai nạn máy bay Florida trên lưỡng cơ. Tựa game tôi muốn nhắc đến mang tên German Wings Flight 9525. Trong game, anh em sẽ thấy một chiếc máy bay lao như điên và đâm thẳng đầu vào một ngọn núi. Sau đó thì chẳng còn vẹo gì sau đó cả, máy bay nổ tung và vỡ vụn. Bí mật thực sự đằng sau con game này vô cùng đen tối, vì vụ tai nạn ở ngoài đời này không đơn thuần là một vụ tai nạn mà bản chất của nó là một vụ tự hủy đến từ phi công của chuyến bay. Theo những thông tin các điều tra viên đã phân tích từ hộp đen thứ nhất, thì lúc máy bay đâm thẳng vào sườn núi, trong vùng điều khiển chỉ có cơ phó, còn cơ trưởng lại gào thét tuyệt vọng phía ngoài buồng lái. Cụ thể, cơ phó đã có ý định tự hủy ngay từ ban đầu, và ngay thời điểm cơ trưởng vào nhà vệ sinh, cơ phó đã đột ngột cho máy bay hạ độ cao, đồng thời nhốt cơ trưởng bên ngoài buồng lái. Sau đó máy bay đã đâm thẳng vào sườn núi rồi phát nổ. Toàn bộ hành khách và phi hành đoàn trên chuyến bay đã thiệt mạng, số người chết lên đến 150 người. Vụ việc diễn ra vào ngày 24 tháng 3 năm 2015, trở thành vụ tai nạn hàng không chết nhiều người nhất tại Pháp tính từ năm 1981 trở lại đây. Được biết cơ phó có tên là Adrian Lubis và quốc tịch Đức sinh năm 1987. Theo những thông tin điều tra, thì nam phi công này đang mắc hội chứng trầm cảm.